Hello, xin chào tất cả các bạn. Vẫn là mình Nicky Channel đây. Thì hôm nay mình sẽ ra một clip, chính là một clip làm slime. Thì hôm nay các bạn thấy hậu trường quay phim của mình rất là khác rồi đúng không? Thì mình có thay đổi chút xíu. Hồi lúc đèn của máy quay mình là màu vàng, bây giờ thì mình đã có màu trắng. và mình có trang trí thêm hình ếch và bạch tuyết nè, rất là đẹp luôn, nhìn rất là rõ. Hôm nay chúng ta sẽ làm một loại slime nữa. Lần trước thì cái slime mình là làm thành phố Nông Trại, nhưng mà có điều là mình đã cho khá là nhiều màu cho nên nó đã đậm rồi, nó không có lợt giống như là ở trong Unicorn Slime ấy. Cho nên hôm nay mình sẽ làm lại nha các bạn. Ok, và nguyên liệu mình chuẩn bị đó chính là keo tròn hồ nha các bạn, nước, đồ đựng và đồ khuấy nè, không thể thiếu nha. Và hôm nay mình sẽ sử dụng màu xanh, mình mong là nó sẽ đẹp hơn. Ok, và mình sẽ bắt đầu làm ngay. Đầu tiên mình sẽ cho nguyên một chai keo trong vào. Chọn cái tiếng của nó ấy, chết ra bọt luôn rồi. Vì đây là slime trong cho nên mình phải cẩn thận để bọt ra nha các bạn. Mà không sao, mình có thể để 1-2 ngày. Ok, tiếp theo mình sẽ cho nước. Nước thì khoảng 1/2 lượng keo khi nãy nha. Mình sẽ cho màu. Ok, mình khuấy lên. Và bây giờ thì mình không thể thiếu chính là activator. Activator thì mình sẽ cho vào nha. Cho vào một lượng ít để khuấy nè. Wow, slime đông lại rồi. Lần này mình sẽ làm slime hơi đặc nha, cho nên mình sẽ cho khá là hơi nhiều cái activator cho vô và khuấy. Nó có hơi xanh xanh, mình đã thích rồi đó các bạn. Hồi nãy mình đã cho rất là ít màu luôn, để cho slime trong giống như là ở trong Unicorn Slime ấy. Rồi mình sẽ cho activator vào, khuấy lên. Cho thêm một khối túy nữa nhé. Nói chung là cứ cho đến khi nào mà cái thành phần của chúng ta là nó không còn dính nữa và nó đặc lại nha. Lần này slime trong mình sẽ làm cho nó đặc hơn. Wow, rất là đẹp rồi. Nó còn khá là dính tí, cho nên mình sẽ khuấy tiếp cho đến khi nào mà nó hết dính. Qua nó đã không có dính cái đồ đựng nữa, nó chỉ dính tí thôi. Có điều là nó không biết là nó còn dính tay hay không, nhưng mà lúc có dung dịch thì nó không có dính tay. Rồi lấy ra và nhào bằng tay. Wow, màu rất là đẹp luôn. Màu mình thấy hơi giống ở trong Unicorn Slime rồi đấy. Còn dính lắm. Wow, màu rất là lợt luôn. Đây sẽ là một loại slime trong rất là thích ly. Xong, vậy là mình đã xong một loại slime rồi.
Màu nó rất là đẹp luôn nè các bạn. Bạn thấy màu nó đẹp không? Tại vì cái tay bên này của mình nó hơi bị đau, mình bị té, cho nên mình chơi slam không có được mạnh đã tác động tới đau đó. Tay bên này thì không có bị, cho nên chơi đã luôn. Đây mình chỉ chơi nhẹ thôi. Sự thật là nó rất là đau luôn á. Vậy là slam mình đã thành công rồi nha các bạn. Vậy và là mình đã làm xong một loại slam trông rất là đẹp luôn, màu rất là đẹp. Và nếu như các bạn thích video thì hãy bấm like, share và subscribe kênh mình nha. Bây giờ bye và chào tạm biệt tất cả các bạn. Các bạn nhớ đăng ký để mình có thêm động lực để làm video cho các bạn nha. Bye các bạn.